Dạ thưa chào ông có thể cho biết là ông tên là gì và ông đang cư ngụ ở đâu ạ? Vâng, thưa quý vị, tôi là Phan Nhật Nam, vốn là người lính của Quân lực Việt Nam Cộng Hòa và đến Mỹ đúng tháng này của 1993. Và sau nhiều tiểu bang ở Mỹ từ Houston đến DC, đến Minnesota, đến Florida, đến Denver thì bây giờ tôi về ở đất Cali này từ năm 2005 và bây giờ là 2012 và là nhân viên của hệ thống truyền hình SBTN và SET. Dạ vâng, thưa cảm ơn ông. Ông như vậy là ở trong thời quân đội của miền Nam Việt Nam thì ông tham dự từ ngày nào và ông cho đến khi nào ạ? Vâng, tôi đi lính rất là sớm. Và cái ngày tôi đi lính là tôi nhớ có một biến cố lớn, tức là ngày 11 tháng 11 1960. Ngày ấy là dưới quyền của Đại tá Nguyễn Chánh Thi, Liên đoàn nhảy dù đã có cuộc đảo chính đối với để trong một cái âm mưu để mà lật đổ chính quyền của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Nhưng mà sau đó không thành, cho nên ông Đại tá Thi và có ông Vương Văn Đông, Vương Văn Đông Phạm Văn Liễu phải lưu vong qua Campuchia. Nhưng mà tôi đi lính, cái đời của nó có những cái trở ngại. Thì thay vì đưa vào trường Đà Lạt thì nó đưa vào ty an ninh quân đội vì để sưu tra về lý lịch. Vì thân phụ tôi là vốn là một cán bộ cộng sản, cho nên người ta đuổi về, không cho đi lính. Nhưng mãi đến 61 thì tôi lại được đi vào khóa 18 Đà Lạt. Khi đi vào 60 là khóa 17, nhưng mà vào trường thực thụ là khóa 18 và ra trường là ngày 23 tháng 11 63. Là thêm một biến cố nữa là đó là sau ngày biến cố của 1 tháng 11 1963 lật đổ đệ nhất Cộng Hòa. Cho nên ngày tôi đi lính là một biến cố của nhảy dù đảo chính và ngày tôi ra trường là đúng cái ngày của thủy quân lục chiến đảo chính. Vâng, thành tựu đời sống của tôi nó không được bình an. Và tôi xin nói rằng là tôi không phải là nhà văn. Vâng, và tôi cũng phải là nhà báo nữa, không, thực sự là vậy. Tôi là đơn vị tác chiến nhảy dù, tiểu đoàn 7, tiểu đoàn 9, tiểu đoàn 2, lữ đoàn 2 nhảy dù. Tôi không ở một ngày nào trong các đơn vị văn phòng hết. Nhưng mà sợ dĩ tôi viết báo, viết báo Song Thần, viết báo Đại Dân Tộc, và đi viết văn và đoạt những giải thưởng văn chương, thì đó không phải là vì cái sự nghiệp văn chương, mà đó nó rất thành thật. Sau mấy mươi năm cầm bút và đi lính, đó là bất bình tắc minh, nó xảy ra nhiều chuyện quá. Thì năm đó là một cái người 20 tuổi va mặt với chiến tranh, mà chiến tranh Việt Nam chứ không phải là chiến tranh trong sách vở. Chiến tranh của đệ nhị thế chiến năm 39, 45, 14, 18, còn chiến tranh Việt Nam nó kéo dài từ cái thuở nào? Từ cái thuở 45, 46. Những cái năm 45, 46 tôi sống ở trong chiến khu của Việt Minh, tôi đã nằm dưới hầm, đã ăn NR mà sau này người Cộng sản nói tức là nước ruốc. Là những năm trước 50 tôi đã nếm mùi Cộng sản, đã ăn những cái thức ăn ở trong chiến khu Cộng sản. Cho nên đối với tôi chiến tranh là một cái đời sống nó kéo dài luôn ở trong đời sống của người. Em xin lỗi, em đụng cái này cái đèn nó ấy, nó mặt em tối hẳn xuống. Ok, bây giờ mình muốn move cái này đi đâu? Chú ngó lại được. Vâng. Em đụng cái là cái đó ngồi đó. Đụng cái đèn ấy. Em đụng cái này nó thơn ra, lúc mà em đi em quẹt nó vô. Thế thì bắt đầu nói chuyện từ chỗ nào? Không, em chỉ nhắc không. Được rồi đó. Bây giờ mình sẽ, anh nói cái phần là anh bắt đầu anh nói là anh là nhà văn bất đắc dĩ hay là cái anh dùng cái chữ gì em nghe không? Bất bình tắc minh. Mình làm cái đó lại. Okay, ready? Vâng, thưa với quý vị, xin một điều khẳng định đầu tiên, mà không phải là ra vẻ khiêm nhường. Tôi thật sự không phải là nhà văn và nhà báo. Tôi chỉ là người lính chiến đấu, tác chiến, thực thụ. Ở trong quân đội nó có gọi là một cái chuyên nghiệp quân sự. Tôi là 240.7. Có nghĩa là gì? Cho dù một chỉ huy trưởng một đơn vị bộ binh, coi một trung đội 20 mấy người, hay là một đại tướng coi một quân đoàn đi chăng nữa, cũng là
240.7 thì chuyên nghiệp quân sự của tôi là 240.7, có nghĩa là chỉ huy một đơn vị bộ binh. Và tôi ở các cái tiểu đoàn tác chiến, tiểu đoàn 7, tiểu đoàn 9, tiểu đoàn 2, lữ đoàn 2 nhảy dù suốt cả một thời gian binh ở trong quân đội. Chỉ có sau này tôi về Ban Liên hợp Quân sự để trao trả tù binh và đi nhận tù binh Mỹ ở Hà Nội thì tôi mới rời khỏi đơn vị tác chiến. Nhưng sở dĩ tại sao mà tôi viết văn và làm báo là tại vì ở trong Thành ngữ Việt Nam có một cái câu bất bình tắc minh. Nó nhiều chuyện quá, nó xảy ra đối với tôi đi lính là 17 tuổi và ra trường là 20 tuổi. Thì một cái anh thanh niên 20 tuổi biết cái gì trong đời sống mà nó xảy ra với tất cả những cái đa đoan của chiến tranh. Và chiến tranh Việt Nam nó xảy ra cùng khắp. Và mở một ngoặc đơn nữa, tôi hiểu chiến tranh không phải là từ ngày ra trường Đà Lạt 23 tháng 11 63, mà tôi hiểu nghĩa của chiến tranh từ những năm trước 50, khi tôi chưa đến 10 tuổi, ở trong chiến khu của Việt Minh, tôi phải ăn NR. NR tức là nước ruốc, tức là những cái sau này mà người ta gọi cục E là cục mà Trung ương cục miền Nam là cục R. Có nhiều người cộng sản cũng không biết cái chữ R đó là do đâu mà ra. Thì giờ NR đó theo như tôi nghĩa hiểu từ những năm trước 50, sau 45 nó đã gọi là nước ruốc, là tức là ruốc, là rừng, là ruộng. Vâng, cho nên thưa cả một cái đời sống hôm nay là 69 tuổi, còn thêm mấy tháng nữa là đầy 70 tuổi. Từ một ngày chưa đến 10 tuổi cho đến hôm nay là một ngày ở trong chiến tranh Việt Nam. Nó xảy ra nhiều việc, và cho dù một trí tưởng tượng có phong phú cách mấy đi chăng nữa, cũng không ai có thể hình dung ra được. Cho nên tôi phải viết nên lời và đăng trên những cái tờ báo mà ở Sài Gòn như báo Sóng Thần, báo Sống, báo Sóng Thần, báo Đại Dân Tộc, vân vân và vân vân. Và đến giờ này thì nó biến thành một cái nghiệp dĩ, và tôi cảm thấy rằng tôi không có đời sống nào khác hơn là đời sống với những cái chữ nghĩa để kể lại cái cuộc sống mà tôi đã trải qua. Thưa ông, nghe nói ông cũng đoạt một giải văn chương cũng cao quý lắm, mà có thể nói về cái đó. Dạ vâng, giải văn chương. Việc đầu tiên là giải văn chương về văn học của Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa, nhưng mà lúc đấy người ta đề nghị là chia giải đồng hạng. Thì tôi nói rằng không, hoặc là cho tôi giải thưởng thật, chứ không, tôi không có nhận giải đồng hạng. Thì cái đó là một cái rumor, một cái tin đồn ở trong cái ban chấm giải, người ta nói thôi, không biết có thật hay không. Nhưng mà tôi có được một cái giải về phóng sự đó là cái buổi là bài viết Vâng, thì tôi biến thành ra một cái nhà văn, nhà báo chuyên nghiệp. Ví dụ là cô vừa rồi có đặt ra giải thưởng về văn học, về văn chương, về phóng sự. Thì năm 1972, ở trong cái ban giám khảo đó có đưa ra một cái tin là tôi sẽ được giải thưởng đồng hạng. Nhưng mà tôi nói rằng là không, nếu có cho tôi giải thưởng thì cho, tôi không nhận giải đồng hạng. Tuy nhiên sau đó như để an ủi, người ta cho tôi một cái giải thưởng về phóng sự về cái bài Người ở lại Sacli, mà bắt đầu là không một vòng hoa cho người trở về, để nói về cái trận chiến của tiểu đoàn 11 ở trên cao điểm Sacli ở Kon Tum. Nó xảy ra từ ngày 12 tháng 4 năm 1972, và người niên trưởng của tôi là Trung tá Nguyễn Đình Bảo, tiểu đoàn khóa 14 Đà Lạt, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 11 nhảy dù để chết ở trên cái cao điểm Sacli. Và sau này Nhật Trường đã viết thành ra cái ca khúc Người ở lại Sacli, và nó sống mãi đến bây giờ. Giờ này người ta cũng không biết là Sacli là ở đâu và câu chuyện đó như thế nào. Đến rồi sau đó, nhưng mà đến những cái ngày tôi ở trong tù từ 1975 cho đến 1991, thì ở ngoài này lại cho một giải thưởng khác về cái cuốn Tù binh và Hòa bình. Thế tại sao có cái giải thưởng về Tù binh Hòa bình
là tại vì đó là tất cả những cái kinh nghiệm có thật sau khi tôi đi nhận tù binh. Và vì tôi là tuy cấp đại úy thôi, nhưng mà tôi là trưởng, coi như là người sĩ quan hoặc vụ của tiểu bang trao trả tù binh. Cái trao trả từ Thạch Hãn, từ nhận tù binh ở Côn Sơn, rồi trao trả từ Thạch Hãn, từ Minh Thạnh, từ Pleiku, từ Bồng Sơn, rồi từ ở trong U Minh và ra đến Hà Nội. Và cái ngày đầu tiên tôi thuộc là cái toán tù binh đi trao trả đầu tiên ở Hà Nội, ngày 26 tháng 2 thì có cái toán đầu tiên gồm có các anh Dương Phục ở đài Hilton Radio ở Hilton bây giờ, và ông niên trưởng là ông thiếu tá Phạm Huống. Nhưng các cái toán đó chỉ là advance team, đi ra để xem thử cái diễn tiến trao trả như thế nào. Mãi đến cái trao trả của tôi là ngày 4 tháng 3 1973, một ngày thứ 6, đó là mới là cuộc trao trả đầu tiên. Thì cuộc trao trả đầu tiên này thì bây giờ tôi nhớ ra thì là có những cái nhân vật rất nổi tiếng, đó là ông John McCain, ứng cử viên tổng thống năm 2008, là ông Peter Patterson, tức là ông thiếu tá Patterson, là mà sau này là ông đại sứ nước Mỹ đầu tiên sau 1975. Vâng, vì những cái dữ kiện như vậy mà chính mình là người cũng như là mở ngoặc đơn. Ví dụ như ngày 23 tháng 7 1973, chính bản thân tôi là thống lĩnh cả một đoàn, tất cả những cái thành phần gọi là thành phần thứ ba, gồm có Huỳnh Văn Trọng, cố vấn Huỳnh Văn Trọng cho tổng thống Mỹ, gồm có luật sư Nguyễn Long, rồi các 20 mấy sinh viên là Võ Thành Công, Huỳnh Tấn Mắm, Nguyễn Thị Lan, Cao Thị Quế Hương, Trần Thị Lan, Trần Thị Huệ, tất cả 20 mấy người do chính bản thân tôi đưa đi trao trả ở Lộc Ninh. Vâng, thì từ các cái, tại phía sau mở ngoặc đơn nữa, vì tôi là thư ký cấp tiểu đoàn, biết các cái diễn tiến của cuộc trao trả, và lại sĩ quan của ban trao trả tù binh dưới quyền đại tá của Dương Đức Thụ và Dương Văn Thụ và đại tá Trần Vĩnh Đắc, cho nên tôi bị hiểu được cái công việc trao trả như thế nào và phải làm cái gì, nói những điều gì ở khi mà mình trao trả. Cho nên có những cái dữ kiện như vậy tôi mới viết cái cuốn Tù binh hòa bình, và cái cuốn đó lại được thêm giải thưởng 20 lượng vàng, tức là 8.000 đô la, một cái món tiền cũng khá lớn. Nhưng mà cái giải thưởng này cũng đưa đến cái kết quả là đưa tôi vào trong cái phòng kiên giam cấm cố tử hình từ ngày 7 tháng 9 1981 cho đến ngày 29 tháng 5 1988, rồi sau đó mới được ra khỏi cái hầm đó để trở về Nam đúng ngày Phật đản với 7 ông tướng, gồm có các tướng Lê Minh Đảo, Lê Văn Thân, Đỗ Kê Giai, Phạm Ngọc San, Phạm Duy Tất, Trần Quang Khôi, vân vân. Thưa ông, trở lại về quá khứ thì ông có nói là đã 10 tuổi ông đã có mặt ở trước 10 tuổi. Trước 10 tuổi ông có mặt ở chiến khu. Ở trong cái hoàn cảnh nào mà ông có thể ở trong cái chiến khu như vậy? Tại vì thưa với quý vị, sau ngày 19 tháng 12 1946 là ngày vỡ mặt trận Việt Minh, thì tất cả những người thanh niên, những người tuổi trẻ 30, 40, 20, có thể mười mấy tuổi, trong cái giai đoạn đó đều người ta đi theo Việt Minh hết. Thế bố mẹ tôi cũng trong cái trường hợp như vậy. Cho nên khi vào trong cái chiến khu đó là cái chiến khu phía Bắc của thành phố Huế. Và sau này chúng tôi là những cái năm 68, 67, 66 là hành quân lại ở trên cái vùng đất của quê hương đó, là cái khu gọi là Phong ở Hiền Sĩ, vâng, ở Phong Điền. Thì những cái năm 72 chính là mình là đánh ra Phong Điền, lại La Vang, là Quảng Trị, là Hiền Sĩ, vâng, Đồng Xuyên, Mỹ Xá. Những cái năm 66, cái tiểu đoàn 9 của tôi đi miết ở trên cái vùng, thì tôi thấy cái điều này nó hơi quen với mình. Hơi quen thì là gì? Hóa ra là chính cái đất
Đồng Xuyên, Mỹ Xá, dọc phá Tam Giang này là những cái ngày mà năm 1945, 46 mẹ tôi bỏ tôi vào trong cái thúng để mà gánh đi. Thì năm 72 lại cũng thấy lại trên đại lộ Kinh Hoàng phía nam của La Vang những cái cảnh đàn bà, những người mẹ bỏ con trong thúng gánh chạy. Đó là cái cảnh mà chiến tranh mà chính bản thân tôi đã ngồi trong cái thúng cho mẹ mình gánh chạy trong những cái năm 45, 46. Cho nên trở lại câu chuyện, thấy những cảnh như vậy, sống với trong những tình cảnh như vậy, không viết không được, không thể nào không viết ra. Vì cảnh khổ này không phải cảnh khổ của một cá nhân, không cảnh khổ của một gia đình, cũng phải là một thế hệ nữa. Và đây là cái cảnh khổ mà tôi thấy rằng nó miên man, nó bất tận. Thế mà bất kỳ một người Việt Nam nào cũng có tham dự vào trong cái thảm kịch Việt Nam đó. Và cụ thể nhất là ngày 15 tháng 3 1975, ngày bắt đầu di tản Tây Nguyên. Ngày 10 tháng 3 1975 là vỡ mặt trận Quảng Trị. Thì ngày 13 tôi đã có mặt ở vỡ mặt trận Ban Mê Thuộc. Ngày 13 tháng 3 tôi đã có mặt trên đó. Và ngày 15 tháng 3 tôi đã có mặt ở trên đoàn di tản với lại phóng viên niên trưởng Nguyễn Tú mà viết một cái bài ngày Chủ nhật buồn là 16 tháng 3, một cái ngày Chủ nhật trên 200 cây số đường chạy từ Pleiku qua Thanh An về đến Tuy Hòa, 200 cây số đường máu, 200 cây số đường xác người. Ngày xưa trước là năm 72, ngày 29 tháng 4 1972 ở trên đại lộ Kinh Hoàng chỉ có 9 cây số. Còn cái đây này 200 cây số. Và ở trên sông Ba, những người mà tôi quen mặt biết tên như là Trung tá Thiết đoàn trưởng chiến xa Đinh Cung Vinh là một người Quảng Trị, là cùng khóa với tôi, chết ở trong lòng chiến xa. Nhưng mà chưa hết. Đi ra Huế, chứng kiến sự thất thủ của Huế ngày 24 tháng 3, đứng ở trên đèo Hải Vân, thấy một cái người, mà cái hình này tôi có chụp hình nữa, một người mẹ ôm đứa con chạy từ Quảng Trị chạy về Huế, chạy từ Huế về Đà Nẵng. Quảng Trị Huế 70 cây số, Huế Đà Nẵng 103 cây số. Khi lên đèo Hải Vân, vì tôi đứng ở trên đèo Hải Vân với Lữ Đồng 1 nhảy dù để bàn giao cho tiểu đoàn 8 Thủy quân lục chiến, thì tôi thấy cái bà này, bà đầu trần chân đất chạy 100 cây số, chạy từ Quảng Trị chạy qua đến đèo Hải Vân, qua Huế đến tiếp đến đèo Hải Vân. Thì thấy cái chân đứa bé nó tím bầm. Tôi hỏi chị coi lại ra sao mà cháu nó tím bầm, thì dỡ vạt áo ra thì đứa con nó đã chết. Vâng, đó là ngày 25 tháng 3 năm 1972. Chứng kiến từng ngày, từng giờ, chứng kiến cái chết ở bến cá Đà Nẵng mà xác người nó đặt lên cả một bãi biển. Ở biển Mỹ Khê là cái bãi biển ngày xưa tôi lớn lên ở Đà Nẵng, những năm sau 1952. Rồi chết ở cầu đá Nha Trang, mà cái hình ảnh của cái ông người cha kéo cái xác, trong đó có cái bao có đứa con. Rồi chứng kiến cái tàu Victoria đậu ở Cam Ranh, khi bước lên một sàn tàu, tất cả mọi người im phăng phắc hết. Thì người chết có, người sống có, sống trong tình trạng nửa sống nửa chết ở trên một cái sàn tàu Victoria. Và đến cuối cùng, ngày 29 tháng 4, ở ngay tại sân bay Tân Sơn Nhất, nhìn lên trời lúc 6 giờ 45 phút, ông lúc này sao mới biết tên, cái ông trung úy phi công đó tên là Trang Văn Thành, lái một chiếc AC-119, khi nhảy dù ra bị một SA-7 bắn lên, ông ta cố nhảy ra và cái dù nó mắc vào trên chiếc máy bay, những cái tàng của cái dù nó rơi xuống từng miếng, và tôi nghe cái tiếng thét của người chết ở trong lửa ở trên trời cao trong buổi sáng 29. Và cuối cùng sáng 30 tháng 4 đứng trước Hạ viện để thấy hai chiếc xe Molotova chạy từ xe Zin, xe của Trung Cộng, chạy từ chợ lớn, chạy qua Trần Hưng Đạo, chạy qua chợ Bến Thành, chạy qua Lê Lợi để tiếp thu cái Hạ viện và đánh vào tòa đô chính. Và cũng chính giờ phút đó là giờ phút của Trung tá Nguyễn Văn Long tự sát trước tượng đài Thủy quân lục chiến. Vâng, chứng kiến suốt đủ từ 45, 46
60, 54, 72, 68 tôi ở Huế mà. Tiểu đoàn 9 của tôi tác chiến ở Huế, đánh từ Quảng Trị đánh chạy về Huế, không vận về Huế. Thành thử trong cái khoảng đời dài như vậy, chứng kiến như vậy, thì thưa rằng chỉ có phải viết lên. Vì không viết thì mình có tội. Tội là mình đã sống sót mà mình không nói cái cảnh khổ về tôi xin lặp lại. Tôi không bi thảm hóa đời sống, chỉ thấy đó thôi. Và tôi không phải là nhà văn, tôi không sáng tạo. Tôi chỉ ghi lại những cái gì mà tôi đã thấy trong suốt một cái chặng đường, từ một đứa bé chưa đầy 10 tuổi ở trong chiến khu đến một anh lính 17 tuổi đi ra trường 20 tuổi, và cho đến một người tù 31 tuổi. Và tôi nhớ cái ngày tôi vào Kiên Giam 7 tháng 9 81, và cái người mà đưa tôi đi vào tù đó không ai hết, chính là ông MC Phạm Ngọc Đăng của cái vùng Orange County này, rất là nổi tiếng, khóa 22 Đà Lạt. Và đó là cái người cuối cùng tôi thấy ở trên cõi đời này, mợ ngoặc đơn. Và sau những cái ngày mà từ 81 đến 88 tôi bị giam ở ngoài Bắc là cha mình thôi, thì cái trại đó người ta chuyển về Nam hết. Nhưng đến ngày 8 tháng Giêng 88 thì người ta mới tạm cho tôi ra khỏi cái hầm ở trại Thanh Cẩm để đưa đi lên trại Hà Nam Ninh. Thì tôi đi chung cùng với một người. Lần đầu tiên từ 81 đến 88, lần đầu tiên tôi tiếp xúc với một con người, thì tôi thấy người này đọc kinh trên cái quãng đường từ trại Thanh Cẩm đến trại 3 sao Hà Nam Ninh. Thì tôi mới bảo rằng ông ơi, kinh với kệ cái gì nữa, đời quá khổ rồi. Thì ông kia ông mới bảo rằng không anh Nam, chúng ta phải tin vào Thiên Chúa để mà tồn tại. Thì tôi mới hỏi tại sao mà ông biết tên tôi. Nói ở cái trại này có một số anh em mà trong đó có tôi là những người gây vụ việc sau 75, cho nên còn giữ trại này, và bây giờ chúng tôi đi về trại 3 sao với anh. Thì tôi thưa quý vị, người đó chính là linh mục Tadio Nguyễn Văn Lý. Và khi tôi vào trại 3 sao thì tôi lại vào tiếp cái phòng kiên giam khác. Và đến ngày 29 tháng 5 như tôi nói thì tôi mới được cho đi ra để cùng với 7 vị tướng. Vì người ta đánh giá rằng chắc là tôi là một cái người nào nó ghê gớm lắm. Trong cái thực sự tôi chỉ là một anh sĩ quan tác chiến rất tầm thường của khóa tôi. Vì khóa tôi là có người trung tá là hàng thường, có người đại tá, mà trong khi đó tôi chỉ còn trung úy thực thụ đại úy nhiệm chức, là từ 65 cho đến 75 chỉ lên được 1 lon rưỡi. Và mợ ngoặc đơn nữa, cái sau này tôi mới biết cái ông đó là ông Tadio Nguyễn Văn Lý, chứ lúc mà cùng này thì tôi cũng biết. Mãi đến cái ngày mà thấy cái cảnh mà ông bị bịt miệng thì tôi mới biết hóa ra đây chính là người bạn chiến đấu của chúng ta. Và ông Tadio Nguyễn Văn Lý thì mới đi vào ở trong cái hầm, ở trong cái phòng riêng, trong đó gặp ông Nguyễn Hữu Lễ, gặp ông Nguyễn Hữu Luyện, đại úy biệt kích, đã bị bắt từ ngày 22 tháng 6 1966, 21 năm 4 tháng 17 ngày. Và một người nữa, tức là ông Nguyễn Chí Thiện, người vừa chết trong ngày 2 tháng 10 vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, tôi không dám nói tôi là chứng nhân của lịch sử, nhưng đời sống nó đặt tôi vào trong những cái hoàn cảnh mà không thể nào không biết, không thể nào không thấy, không thể nào không thấy đau. Cái đau này không phải đau của một cá nhân, đau này là cái đau của toàn cái dân tộc. Thưa ông, trước khi chúng tôi hỏi ông để ông cho biết về những cái cuộc chiến tranh quan trọng, những cái trận đánh quan trọng suốt cái cuộc chiến dài 21 năm đó, thì chúng tôi có mở cái ngoặc đơn để hỏi thăm ông rằng ngoài cái vấn đề ông làm chứng nhân ở vào một cái chỗ the right place hay là wrong place, đúng cái thời gian đó, right time hay là wrong time, mà ông là một trong những chứng nhân từ ngày đầu cho đến ngày cuối của cuộc chiến tranh miền Nam, và ông cảm thấy ông cần biết. Ngoài ra ông có còn một lý do cá nhân nào khác hay không? Bởi vì ban nãy ông có nhắc đến thân phụ của ông lại là một người ở phía bên kia của cuộc chiến. Ông có thể nói
rõ thêm về cái vấn đề đó như thế nào, với cảm tình, cái cảm tưởng của ông như thế nào để mà trong suốt cuộc chiến đó ông đã phải dựa vào đâu để mà tiếp tục coi như là tham gia, trong khi đó chính người cha của mình lại ở bên kia, phía bên kia, thưa ông. Như tôi đã trình bày với quý vị rằng những cái năm 45, 46 làm sao ai phân biệt là cộng sản. Rồi lúc đó ai cũng đi theo mặt trận Việt Minh hết. Nhưng mà tôi bây giờ thân phụ tôi chết rồi, thì lúc ấy sau đó thì ông bị chuyển ra Bắc. Ông chuyển ra Bắc đánh cái trận đường số 4, số 5 gì đó và bị Pháp bắt. Thì ông ta bị những cái tội như thế này. Thứ nhất là có học, là ông đậu được cái bằng trung học, ở ngày trước người ta gọi là bằng diploma, lợi có học. Ông ta ngang cơ với lại Chế Lang Viên, với Hà Văn Lâu. Chế Lang Viên ở trong văn học, cái độ tuổi, và Hà Văn Lâu là sau này đại sứ của Cộng sản ở Pháp. Thứ hai là có ông Lý Trưởng. Vâng, ông nội tôi là ông Lý Trưởng làng Phú Các, thành phố Huế. Thứ ba là để bị Pháp bắt. Pháp bắt cho nên nó đưa ra căm 51 ở Hải Phòng. Vâng, tôi thành tự những cái năm mà 54 người ta di cư từ ngoài Bắc vào Nam, tôi lại đi ngược từ Đà Nẵng ra Hải Phòng. Nhưng mà sau đó là từ Hải Phòng đi tàu về Nam ngay. Thì chính ngay bản thân gia đình mình đã có những cái bi kịch như vậy. Người ta nó cũng giết cho làm may. Ông già tôi bị đưa vào cái nhà gọi là cái ở số Cầu Đất 27 Cầu Đất Hải Phòng, ở chỗ đó cho đến năm 75. Thành thử từ một cái đơn vị nhỏ là gia đình tôi, mẹ tôi cũng là một cán bộ cộng sản nữa, và chịu tất cả những cái đa đoan, chịu tất cả những cái đầy ải của chính cái đảng cộng sản đó. Cho nên sau này tôi mới biết, chứ lúc tôi lại tất nhiên những cái năm 50, 60 làm sao tôi biết. Nhưng lần lần sau khi đi tù về, tôi vô tình tôi gặp được những người nghe được câu chuyện, thì khi đó mới thấy rằng hóa ra chính bản thân gia đình mình là một cái bi kịch lớn. Cho nên và thấy những cái điều mà mình đã thấy ra. Và khi tôi đi trao trả tù binh, tôi nhớ những cái ông như ông Hồ Văn Công, một cái bà người ở Huế, và bây giờ đi hỏi ra về những cái vấn đề chính trị mà trao trả cho ngoài Bắc, người ta đứng ở bờ Thạch Hãn nhìn qua bờ Bắc kia, đó là cái chết rồi. Và sau này khi ở trại 5 Lam Sơn Thanh Hóa, tôi đã gặp ngay những người tù mà năm 73 tôi đã trả. Thì những người tù đó là ai? Là những người tù mà năm 73 tôi đã trả từ phía Bắc lên phía Nam, từ phía Nam lên phía Bắc. Và khi những người tù đó vừa xuống đến Đắk Bắc là bị đánh ngay, đánh bằng thước, đánh bằng gỗ lớn. Đánh để làm gì? Đánh cho bỏ cái dấu tích mỹ ngụy đi. Việc quả tình những người tù khi ở tù ở Phú Quốc, người ta đã nhận được một đời sống tương đối rất là khá đầy đủ, vì nó được giám sát bởi chính các cái phái bộ của quốc tế và của phái bộ của người Mỹ. Và người Mỹ cũng có một chính sách là Việt Nam Cộng Hòa, và chính sách của Việt Nam Cộng Hòa phải đối xử với người tù cộng sản một đúng quy tắc và đúng chính sách. Để làm gì? Để sau này trao trả lại cho phía cộng sản. Nhưng bù lại làm gì? Phía cộng sản, nếu phía Việt Nam Cộng Hòa trả cho cộng sản 25.081 người, còn bên kia trả lại 5.000 người. Và đây nhân tiện tôi cũng mở ngoặc đơn. Người cộng sản thường bảo chiến tranh chống Mỹ cứu nước, thật ra các ông không đánh Mỹ bao giờ hết. Tôi xin khẳng định lại, người cộng sản chưa hề đánh Mỹ bao giờ hết. Tại vì sao? Tại vì không thể đánh được. Vừa đụng đến một đơn vị Mỹ thì là pháo cối nó dập xuống máy bay. Tôi xin đưa đến những cái con số lượng và những cái yếu tố điển hình. Người cộng sản chỉ đánh một lần với một đại đội thủy quân lục chiến Mỹ ở núi Thành trong 1965, khi thủy quân lục chiến Mỹ vừa bố trí xuống Đà Nẵng. Và sau cái trận đánh ở núi Thành đó thấy rằng không đánh được Mỹ. Và cho dù trận Ia Trang
năm 1967 thì cũng không đánh Mỹ không được, chạy qua đánh nhảy dù Việt Nam thì trúng ngay lữ đoàn trưởng Nguyễn Khoa Nam đánh cho một trận tơi bời ở trên đỉnh Nóc Quang. Và cái trận mà người Mỹ lo lắng âu nhất là trận ở Khe Xanh đầu năm 1968. Thì ở trong Khe Xanh có một trung đoàn trừ, chỉ có 2 tiểu đoàn thủy quân lục chiến, và không bao giờ người Việt Cộng đánh ở Khe Xanh, mà chỉ đánh ở các tiền đồn của ở các cái đồi 581, các cái tiền đồn của Khe Xanh mà thôi. Và đến khi người Mỹ thấy vây đã đủ rồi, đưa tất cả toàn bộ của Khe Xanh của người Mỹ đi trong chớp nhoáng và ập xuống một trận bão B-52, sư đoàn 325 của Cộng sản đã hoàn toàn bị tiêu diệt. Và để dẫn chứng, trong 559 người tù mà người Cộng sản trả cho người Mỹ là thuần túy là không quân và nhân viên phi hành. Người Cộng sản chưa hề bắt được một tù binh tác chiến của Mỹ, gồm có thủy quân lục chiến Mỹ, nhảy dù Mỹ, thiết giáp Mỹ. Không, tôi xin khẳng định lại trước cái diễn đàn này một lần nữa, người Cộng sản chưa hề đánh Mỹ và chưa hề thắng Mỹ bao giờ hết. Đó thì chưa nói, cũng chưa hề thắng với Việt Nam Cộng Hòa. Vì sao? Chúng tôi trả lại 25.801 người, trong khi nhận về 5.000 người. Đó là chưa kể 200.000 hồi chính viên. Cho nên với những chứng liệu như vậy, con số 559 không phải của tôi. Con số đó là do Kissinger đã đưa trên bàn hội nghị ở La Saint-Cloud ở bên Pháp. Cho nên tôi hỏi lại người Cộng sản, các anh đã đánh Mỹ ở đâu? Các anh chỉ đánh ở cái đồi, các cái trung đội, đại đội, cấp đại đội là tối đa thôi. Tôi xin lặp lại, cấp đại đội là tối đa. Còn trận Ia Trang các anh vừa sắp sửa đánh lớn với 173 nhảy dù Mỹ thì không chịu nổi Mỹ, đánh qua nhảy dù Việt Nam thì cũng bị tan nát. Và trận Khe Xanh là cái trận mà cả thế giới rung động. Thật ra chỉ đánh các tiền đồn cấp đại đội của Mỹ mà thôi. Thưa ông, ban nãy ông có nhắc đến trận Khe Xanh, thì lúc bây giờ sau này chúng ta nghiên cứu trong sách vở và sách sử cũng như là những bài báo, thì người Mỹ ở đây, ngay cả Tổng thống Johnson lúc bây giờ rất là lo lắng điên đầu và nói rằng nếu mà thua ở trong cái trận này thì cũng không khác gì người Pháp ở Điện Biên Phủ. Vâng. Thì ông có thể có một cái phân tích hay so sánh như thế nào về cái nhìn của ông, một người chứng nhân ở cái chiến tranh đó không ạ? Vâng, thì cái trận Khe Xanh nó có một cái yếu tố là ngày 21 tháng 2 có một anh trung úy Cộng sản cầm cái cờ đến đầu hàng và báo cho cái đơn vị ở Khe Xanh biết là sẽ nổ súng đúng ngày 20. Cái ở trong sách vở Mỹ nó gọi cái anh đó vì nó đánh dấu là Thân Văn Toàn hay là đại khái vậy, một trung úy, thiếu úy, sách của Carnot hay là tất cả các tài liệu Mỹ. Thế bảo rằng ngày 21 là sẽ cường tập đánh vào Khe Xanh. Thế bây giờ tôi xin mở ngoặc đơn. Làm sao mà một anh trung úy Cộng sản cầm cái cờ trắng đi từ ở bên phía Cộng sản đi vào ở trong cái tiền đồn Khe Xanh để đầu hàng, nếu không phải là một nó xích đớp lên cái vụ này cho dạ như vậy, dạ nhưng mà thật. Và nó đánh thật, đúng ngày 21 đã đánh thật. Cái vụ dạ là cái vụ cái anh trung úy đó trá hàng hoặc là dạ hàng, nhưng mà ngày 21 đánh thật. Thì bây giờ đánh có nghĩa là gì? Nếu đánh thắng Khe Xanh thì từ đó đánh về Quảng Trị, từ Quảng Trị đánh Huế luôn. Đó là cái ước tính có thật mà sau này sách sử Cộng sản người ta đã ghi. Nhưng mà đánh Khe Xanh đó là một cái diện biến thành điểm thu hút lực lượng Mỹ. Vì lực lượng Mỹ lúc đó thủy quân lục chiến, không kỵ Mỹ, First Cavalry Division là những cái đơn vị mà thiện chiến nhất đều có mặt ở vùng 1 hết. Thì tất cả thu hút về Khe Xanh. Thu hút về Khe Xanh để làm gì? Để trống các thành phố, và khi đó mới tổng tấn công Mậu Thân các thành phố. Và đó là diện ở trong sách lược của người Cộng sản
gọi là chuyển hóa thực tế. Căn cứ trên thực tế, người ta sẽ biến diện qua điểm hoặc là điểm qua diện. Thì Khe Sanh, cái vụ mà Trung úy Thân Vân Toàn hay Tân Vân Thành rồi gì đó đi trả hàng, đó là đi giả hàng, đó là một cái vụ bày ra, đặt ra. Nhưng mà vụ tấn công là vụ có thật. Vụ có thật để làm gì? Vụ có thật để nhỡ mà thắng được thì từ đó đánh về Quảng Trị, đánh về Huế. Mà nếu không thật thì ít nhất cũng thu hút lực lượng Mỹ và sự chú ý. Mà quả tình toàn bộ phòng tình hình của Mỹ những ngày hôm đó, Tổng thống Johnson rất sợ biến thành một cái Điện Biên Phủ. Nhưng trong khi đó thì tấn công các cái thành phố của Việt Nam Cộng Hòa. Vâng, thì bây giờ đây là những cái sự kiện, chứ không phải là những cái assume mà nữa, không phải là những cái giả thuyết nữa. Thành thì chúng ta có thể nói như vậy. Và tôi xin lặp lại, người Cộng sản chưa hề đánh Khe Sanh bao giờ hết, chỉ đánh được các tiền đồn cấp đại đội. Cái hình như là đồi 581 nếu mà tôi nhớ không lầm. Thưa, để đánh một số những đại đội của người Mỹ, thì quân lục chiến Mỹ thì trong cái trận đó là quân đội Cộng sản Việt Nam đã có bao nhiêu số quân, bao nhiêu đơn vị? Tôi biết là ở trong căn cứ Khe Sanh có 2 tiểu đoàn Mỹ, tức là một trung đoàn thủy quân lục chiến trừ. Ở ngoài đó có 2 đại đội. Ngoài ra có tiểu đoàn 37 Biệt động quân Việt Nam Cộng Hòa, và do ông thiếu tá Hoàng Phổ khóa 17, là khóa mà đáng lẽ tôi được vào trong năm 1960, và tiểu đoàn 6 nhảy dù. Đấy, thì có Việt Nam có 2 cái đơn vị, và khi đánh vào trong đó, đánh đại đội Mỹ không được, xoay qua đánh nhảy dù thì cũng không được nốt, và đánh tiểu đoàn 37 Biệt động quân cũng không được. Và chưa nói, và tôi xin lặp lại, người Cộng sản chưa hề tấn công vào trong căn cứ Khe Sanh. Người ta có pháo kích, có, nhưng mà chưa hề đánh vào trong căn cứ chính của Khe Sanh. Số quân của Cộng sản ở trong cái trận đó bao nhiêu? Là tôi biết rằng là 2 sư đoàn, nhưng mà lẽ tất nhiên không phải là đưa cả 2 sư đoàn đánh vào một lần, và cái nỗ lực chính đánh đó là 325. Và sau cái trận này, cái sư đoàn nó biến mất, là 68, mãi đến 1900, trận chiến năm 75, cái sư đoàn này nó mới xuất hiện lại. Nghĩa là trong cái trận chiến Khe Sanh, cái sư đoàn này bị một cái trận B-52 liên tục dội trong 67 ngày, không cách nào mà thịt da của người nào mà chịu nổi hết. Thưa ông, nếu mà nói về quân số thì bên mình có bao nhiêu người và bên họ có bao nhiêu người? Bên này tôi nói lại, 2 tiểu đoàn thủy quân lục chiến Mỹ, theo như tôi biết là cấp số tiểu đoàn thủy quân lục chiến Mỹ là 800, 8 nhân đôi cho 2.000 đi, kể cả lính pháo binh, lính chiến xa, cho 2.000 lính thủy quân lục chiến Mỹ. Về lực lượng Mỹ là 2.000, tiểu đoàn 37 Biệt động quân Việt Nam Cộng Hòa và tiểu đoàn 6 nhảy dù cho thêm 1.000 nữa là 3.000 người. 3.000 người mà bên kia là 2 sư đoàn cấp tứ chế, là một sư đoàn có 4 trung đoàn, một trung đoàn có 4 tiểu đoàn. Mà một tiểu đoàn á, là trên dưới, cho ít lắm là cũng 500 người. 4 tiểu đoàn là 2.000 người, rồi 4 trung đoàn là 8.000 người. 8.000 người cộng thêm là một sư đoàn như vậy, cộng là tất cả là 20.000 người. 20.000 người đánh với 3.000, tức là 8 đánh 1. Cái tỷ lệ này là tỷ lệ có thật. Tỷ lệ này là tỷ lệ đánh trận Phước Long. Tỷ lệ này là tỷ lệ đánh năm 1972. Thưa ông, như vậy rốt cuộc là trong bao nhiêu ngày và họ đã thua coi như là hoàn toàn? Cái bảo tôi nói rằng cái chuyện thua, vì sau đó bằng một cái chiến dịch rất lớn, dùng C-130 xuống ở phía đạo, hút toàn bộ căn cứ người Mỹ và đi hết. Và xong đó B-52 dội sập toàn bộ cái căn cứ đó. Và các cái vùng bởi một cái chiến dịch mà sử dụng toàn bộ B-52 của vùng Đông Nam Á, nghĩa là từ Udon, từ Clarkfield, từ Guam, từ West, nghĩa là bay về cương tập. Tôi chưa nói đến là các phi cơ F. Thưa ông, như thế là Điện Biên Phủ đã không xảy ra ở Khe Sanh? Không có bao giờ. Vâng.
Điện Biên Phủ, và cũng cái chiến thắng gọi là không có bao giờ. Thành thứ tôi có thể đối chất với một cái tất cả những cái chuyên viên quân sự nào của người Cộng sản, và kể của người Mỹ nữa, tôi có thể ngồi để nói chuyện với người ta. Và tôi đã nói về cái yếu tố anh gọi là chống Mỹ cứu nước, thì ít nhất anh phải bắt được cái tù binh Mỹ chứ. Không có 559 người toàn là phi hành đoàn và nhân viên phi hành. Cái bảng danh sách của tôi là 558 và bảng danh sách của Kissinger 559. Tại vì sao xê xích một người? Là tại vì đó là một cái người Thái Lan, người ta tháp tùng trên một cái phi vụ B-52 bị bắn rơi ở Hà Nội. Còn có Tạ Lộc Ninh là Tạ ai? Tạ nhân viên dân sự, nhân viên kho mà đã bị bắt ở trong miền Nam. Thế đó là có Tạ Lộc Ninh, một số nhân viên dân sự và một số lính Mỹ đi chơi ở đâu đó bị bắt. Thế thôi. Thế chưa hề, tôi xin lặp lại, người Cộng sản ở trên chiến trường miền Nam chưa hề bắt được một tù binh thuộc Thủy quân lục chiến, nhảy dù, thiết giáp, bộ binh Mỹ bao giờ hết. Thưa ông, đó là vấn đề của quân đội Mỹ. Còn quân đội Việt Nam Cộng Hòa thì ông có thể nói cho biết là một số những cái trận đánh quan trọng và miền Nam hay miền Bắc đã thắng trên mặt trận, trên tất cả các mặt trận trong suốt thời gian 21 năm chiến tranh, thưa ông? Vâng, thế trước khi trả lời câu hỏi này, tôi xin lặp lại một cái một câu nói của Churchill. Chúng ta chỉ thua một trận chiến, nhưng chúng ta không thua một cuộc chiến tranh. Thế đối với chiến tranh Việt Nam thì chúng tôi có thể kết luận rằng, vâng, chúng tôi đã thua cuộc chiến tranh, chứng tỏ ngày 30 tháng 4 75. Nhưng chúng tôi không hề thua ở trên chiến trường, nhất là đối với đơn vị của chúng tôi. Tôi xin kể lại một cách tổng quát với những chiến trận lớn, với những chi tiết có thật. Vâng, bây giờ tôi xin trình bày các trận chiến chính để nói về các mặt trận và để giải thích vì sao mà có cái lần thất trận của ngày 30 tháng 4 75. Từ ngày tôi ra trường 23 tháng 11 63 thì trước đó có một cái trận đánh gọi là trận ấp Bắc. Thì trận chiến đó gồm có sư đoàn 7 bộ binh, thiết vận xa và tiểu đoàn 1 nhảy dù. Thì cái trận ấp Bắc á, đây là mở đầu cho chiến tranh Việt Nam. Quả tình đến giờ này có nhiều cái cách nhìn cái trận ấp Bắc đó. Thì nếu mà Jean Paul Van lúc ấy là cố vấn cho sư đoàn 7 bộ binh, bảo đây là một cái cuộc trình diễn không ra cái gì hết. Nhưng mà về phía của tòa đại sứ Mỹ thì bảo rằng đây là một cuộc tác chiến có thắng lợi. Vậy rõ ràng nhất là sao? Là khi đưa tiểu đoàn 1 nhảy dù nhảy xuống trận địa. Tuy nhiên cái trận đó thì có thể nói rằng người Cộng sản đã rút ra cái kinh nghiệm về trực thăng vận, gọi là chiến dịch Diều Hâu, trực thăng vận dùng trong chiến trường Việt Nam. Cho nên từ cái kinh nghiệm của ấp Bắc, người ta đã có cái thắng lợi tháng 12 64, đó là mặt trận Bình Giả. Mặt trận Bình Giả gồm có tiểu đoàn 4 Thủy quân lục chiến, tiểu đoàn 35 biệt động quân và 38 biệt động quân hay 35 biệt động quân, và như vậy có 2 tiểu đoàn. 2 tiểu đoàn nhưng mà đánh với một cái trung đoàn, tức là một quy không biết là quy 761 hay là quy 762, quy 763, nhưng chắc chắn rằng đó là một trung đoàn mà có bí danh là quy. Thành thứ, một trung đoàn, tôi xin lặp lại, của Cộng sản là được 4 tiểu đoàn. Như vậy là 4 đánh 1. Nhưng gọi là 2 tiểu đoàn
một tiểu đoàn 4 thủy quân lục chiến và một tiểu đoàn biệt động quân. Nhưng đến khi các mũi tấn công thì chỉ dùng các đại đội và đổ bộ trực thăng xuống. Cho nên trận Bình Giả là một trận thất bại, trận địa chiến đầu tiên so với Việt Nam Cộng Hòa. Tại vì sao? Phía bên Việt Nam Cộng Hòa vẫn sử dụng các cái đơn vị tác chiến cấp đại đội là trên dưới 100 người. Trong khi bên kia người ta đã sử dụng cấp trung đoàn, tức là 4 tiểu đoàn. Lại tất nhiên không phải 4 tiểu đoàn tác chiến cùng một lần, nhưng người ta đã lập cái ý niệm hành quân và người ta tổ chức trận địa trong quy mô của 4 cấp trung đoàn. Trong khi phía bên Việt Nam Cộng Hòa chỉ sử dụng các đơn vị cấp đại đội. Một trung đoàn là có 4 tiểu đoàn, một tiểu đoàn có 4 đại đội, tức là 16 đánh 1. Và người ta đã chuẩn bị trận địa tháng 12 1964, người ta đã chuẩn bị trận địa từ tháng Giêng 64, tức là người ta phía bên mặt trận giải phóng, lực lượng vũ trang của mặt trận giải phóng của quân khu 7 dưới quyền của tướng Trần Văn Trà để chuẩn bị cái mặt trận suốt 1 năm. Và tất nhiên người ta không phải, tôi lặp lại, không, người ta dùng đến 16 tiểu đoàn, 4 tiểu đoàn người ta đánh một lần, nhưng mà người ta đã tổ chức trận địa trên cấp trung đoàn, trong khi phía Việt Nam Cộng Hòa chỉ thả xuống trận địa từng đại đội mà thôi. Thành thử đó là cái thêm một lần nữa, đây là lần đầu tiên mà tôi ghi nhận bằng chính bản thân, vì sau đó tiểu đoàn 7 và tiểu đoàn 3 nhảy dù có nhiệm vụ nhảy xuống Bình Giả để lấy xác của các chiến hữu của mình, của biệt động quân và thủy quân lục chiến. Qua đến trận thứ hai là tháng 6 1965 ở tại Bình Giã, là đánh vào Đông Luông, tức là Đồng Xoài, đánh vào Quận Lỵ Đồng Xoài. Thế đánh vào ai? Đánh vào trại lực lượng của lực lượng đặc biệt ở Đồng Xoài, đánh vào chi khu Đồng Xoài, và phía bên Việt Nam Cộng Hòa phản công bằng cách đưa tiểu đoàn 2/7 sư đoàn 5 bộ binh và tiểu đoàn 52 biệt động quân và cuối cùng là tiểu đoàn 7 nhảy dù lại thêm một lần nữa. Người ta chuẩn bị trận Đồng Xoài cũng từ tháng Giêng 65 và bây giờ là tháng 6 65. Như vậy có nửa năm. Người ta chuẩn bị trên cấp trung đoàn thì bây giờ là cũng thả xuống ở các cấp đại đội. Các cấp đại đội của tiểu đoàn 2, trung đoàn 7, sư đoàn 5 bộ binh, cấp đại đội của tiểu đoàn 52 biệt động quân, cấp đại đội của tiểu đoàn 7 nhảy dù, và riêng cái tiểu đoàn 7 của nhảy dù của chúng tôi là thiệt hại rất nặng, 14 sĩ quan bị chết. Đó là lần thứ hai. Và từ đó thì người Mỹ Đồng Xoài cách Sài Gòn chỉ đâu khoảng chưa đầy 100 cây số, từ Bình Dương đi lên khoảng 60 cây số đường chim bay. Thành thử và lúc đó người Mỹ mới bắt đầu đổ quân. Và đổ quân thì khi ấy Việt Nam Cộng Hòa mới có được yểm trợ về hỏa lực, về phi pháo và có tác chiến bên cạnh quân đội Mỹ, lần lần có đoạt được những cái sự thắng lợi. Sự thắng lợi đó ví dụ một cách cụ thể như trận Mậu Thân chẳng hạn. Trong tất cả 40 thành phố và thị xã của thành phố Huế, của miền Nam, khởi từ đêm giao thừa Mậu Thân mãi cho đến tháng 2 và tháng 3 thì chỉ có thành phố Huế bị chiếm từ đêm giao thừa cho đến ngày 24 tháng 2. Sau đó thủy quân lục chiến và biệt động quân đã giải tỏa và chiếm lại kỳ đài Huế. Chỉ có một trận chiến ở Huế thì mất đến 24 ngày như vậy. Còn ngoài ra các trận chiến ở mặt trận Sài Gòn, trận chiến ở Ban Mê Thuột, trận chiến ở Cần Thơ thì quân Cộng sản đều bị chặn được và bị đánh bật ra khỏi các cái thành phố. Và mục tiêu mà người ta dùng để yểm trợ tổng công kích, tổng nổi dậy, không có một cái thành phố nào có tổng nổi dậy hết. Đó là cái trận Mậu Thân. Qua đến trận 72, năm 1972, quả tình người ta đã có thắng lợi trong bước đầu trong tháng 3 và tháng 4 khi người ta chiếm được từ phía bắc phía nam sông Thạch Hãn cho đến thị xã Quảng Trị. Và người ta đã chiếm được một cái dãy căn cứ 5, căn cứ 6 và
các cái ở Tân Cảnh, ở Đắc Tô, ở trên Kon Tum. Tuy nhiên sau đó Việt Nam Cộng Hòa đã giải tỏa quốc lộ 14 từ Kon Tum đến Pleiku, đã giải tỏa Kon Tum và đã giải tỏa An Lộc. Đứng về mặt chính trị mà nói, người Cộng sản đã chiếm được một phía bắc của tỉnh Quảng Trị, từ sông Bến Hải cho đến sông Thạch Hãn. Người Cộng sản đã chiếm được Lộc Ninh, người Cộng sản đã chiếm được Tân Cảnh trong 3 mặt trận, vùng 1, vùng 2, vùng 3. Nhưng đứng về mặt tương quan lực lượng đánh trong chiến trận thì cuối cùng quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã chiếm lại các cái phần đất bị mất, và cái cụ thể chiến thắng rõ ràng nhất là chiến thắng ngày 14 tháng 9 năm 1972 đã tái chiếm của thành Quảng Trị với lực lượng tất cả sư đoàn thủy quân lục chiến đã tham chiến ở trong đó. Qua đến cái trận chiến 75, thưa, bây giờ như tôi đã nói một lần, bắt đầu từ ngày 10 tháng 3 1975, thì khi đánh vào ở trong thị xã Ban Ma Thuột trong ngày 10 tháng 3 1975, thì người ta dùng một quân đoàn gồm có 3 sư đoàn trong trận chiến Ban Ma Thuột. Trong khi đó ở trong tiểu khu Đắk Lắk chỉ còn thành phần hậu cứ của sư đoàn 23 bộ binh, tiểu đoàn 22 biệt động quân mà thôi. Thành thử rằng cái trận chiến đó nó được kết thúc quá nhanh chóng. Quá nhanh chóng, tiếp theo cuộc di tản từ ngày 15 tháng 3 cho đến ngày 28 tháng 3, di tản trên 200 cây số đường từ Pleiku qua Thanh An, từ Thanh An qua Phú Bổn, từ Phú Bổn về Tuy Hòa. Trong 200 cây số đường đó thì 6 liên đoàn biệt động quân chỉ còn mấy trăm người. Vì sao? Di tản không có chuẩn bị, hành quân rút lui là hành quân khó nhất, cho dù đó là những danh tướng cỡ như Napoleon. Mấy trăm ngàn quân rút từ đất Nga về đất Pháp, về đất Pháp, mấy trăm ngàn quân chỉ còn lại 35.000 quân. Vâng, hành quân rút lui nó mang một cái yếu tố chính là một sự thất bại. Không có một cuộc hành quân nào rút lui trên thế giới mà gọi là thành công hết. Ngoại chăng có một lần rút lui được tạm gọi là an toàn, đó là ở cái mỏm Dunkirk, rút từ đất Pháp qua đất Anh. Nhưng lúc đó có đến cả một cái hạm đội của đồng minh, mấy trăm tàu chiến yểm trợ, và có cả quân lực Hoa Kỳ nữa. Còn rút lui ở vùng cao nguyên về, rút ngày 15 và 16, và ngày 13 tôi lên. Rõ ràng không có chuẩn bị, không có lệnh hành quân trong một lệnh rút lui. Đó là chính ông Đại tá Lê Khắc Lý, và chính là ông Trung tướng Lê Văn Thân, đó là chính là ông Tư lệnh Phạm Văn Phú, không hề chuẩn bị, có thì giờ để chuẩn bị cho một cuộc rút lui ra khỏi Tây Nguyên. Trung tướng Ngô Quang Trưởng cũng thế. Ngày 20 ông bay về Sài Gòn, 20 tháng 3, ngày 20 ông được lệnh tự thủ Huế, sau đó ông được lệnh phải bỏ Huế, rồi bỏ Đà Nẵng. Và Đà Nẵng những ngày của 25 cho đến ngày 29, không còn người nữa, không còn đất nữa. Người từ Đà Nẵng, từ Huế, từ Quảng Trị, người từ Quảng Ngãi, từ Quảng Nam dồn vào đó trong một cái thành phố. Ngày xưa chỉ để đủ sức chứa 100.000 dân, mà bây giờ lên đến cả triệu người như vậy. Lấy đất đâu, lấy được đơn vị đâu mà tác chiến. Và mất Nha Trang như là chuyện tất nhiên. Nhưng người cuối cùng, ít nhất ở quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã chứng tỏ trong trận Long Khánh. Đấy, nếu cho chúng tôi có vị thế để chiến đấu, cho chúng tôi có được tình thế để chiến đấu, thì chúng tôi gồm có một sư đoàn trừ, sư đoàn 18 trừ, chỉ có 2 trung đoàn của dưới quyền của tướng Lê Minh Đạo, cộng thêm một liên đoàn biệt động quân và một lữ đoàn nhẹ du để chặn đứng được cái cuộc tấn công của quân đoàn 4 của Cộng sản. Nhưng bây giờ để kết thúc chiến tranh Việt Nam thì tôi chỉ lại xin đi đến một cái yếu tố chính trị. Trong cuốn The Final Collapse của Đại tướng Cao Văn Viên thì Đại tướng ông đã hỏi đến qua ông Trung tướng Đồng Văn Khuyên là Tổng cục trưởng Tổng cục Tiếp vận, nếu trong cái diễn tiến như thế này thì bao giờ mất còn đạn hay không? Thì đến khoảng 1976 là không còn đạn nữa. Và người ta ngày trước trong những năm 70 quân phí viện trợ cho Việt Nam là 2 tỷ, còn lại 1,2 tỷ.
qua đến năm 75 chỉ còn đến mấy trăm triệu. Mấy trăm triệu bây giờ chúng ta ở Mỹ không bằng cái tài khoản của một cái học khu ở Mỹ nữa. Thế lấy đâu mà để nuôi sống một cái quân lực? Cho nên đứng về mặt tài chính mà nói, đây là những số tiền, đây là những số liệu. Thì với một cái quân phí, với một cái quân viện mà chỉ là mấy trăm triệu đô la, thì tháng 3 năm 1975 cho đến tháng 5 1975, đến tháng 4 75 thì bắt buộc phải diễn tiến của trận đánh của miền Nam mà thôi. Và để cụ thể hơn nữa, một cái khẩu 105 trong trận chiến 72 khi tái chiến Quảng Trị, thì trên quốc lộ 1 để đạn dài cả mấy cây số đạn, và trong chiến dịch Lôi Phong là bắn liên tục 24/24. Tất cả các cái pháo đội của sư đoàn thủy quân lục chiến, mỗi pháo đội có 6 khẩu súng, một tiểu đoàn có 3 pháo đội 18 khẩu, mà 4 lữ đoàn thủy quân lục 3 lữ đoàn thủy quân lục chiến là 50 mấy khẩu pháo. Đó là chưa kể pháo 175 ly, đó là chưa kể pháo từ hạm đội 7 bắn vào, đó là chưa kể phi cơ chiến thuật đi từ hạm đội 7 và từ Đà Nẵng ra tiếp vật đánh. Nhưng đến năm 1975 thì mỗi khẩu pháo bắn được 4 viên đạn trong ngày. Thì với tình trạng đạn dược như vậy, với tình trạng phi cơ chỉ còn 4 chiếc Chinook được sử dụng, mà đôi có ngày chỉ có được 2 chiếc được sử dụng, và phải đem Sky Raider là máy bay cánh quạt để ra sử dụng trong những ngày của 1975. Máy bay Sky Raider A16 nó gọi đã được bị đình động, tức là không được sử dụng từ sau 1973 rồi. Và bây giờ 1975 lại đem những cái máy móc, một chiếc máy bay chứ đâu phải là một chiếc xe hơi mà chỉ cần bơm xăng vào mà chạy, nó đủ tất cả với cái yếu tố về kỹ thuật, về đạn dược. Vâng, cho nên chúng ta cái cuộc thua trận chiến tranh ngày 30 tháng 4 75 đứng về mặt quân sự, đứng về mặt chính trị có những sự tất yếu. Và để kết thúc thì chính ông Kissinger là cái người được giải Nobel Hòa Bình bởi cái hiệp định Ba Lê kia, ông cũng ước tính rằng thì chỉ trong hiệp định ký ngày 27 tháng Giêng 1975-73 thì cao lắm được 2 năm. Thì đúng ra thì cũng chỉ được 2 năm, đến 30 tháng 4 75 thì là chấm dứt. Và cái tình trạng đó thì giờ này thì chúng ta đã thấy một cách rõ ràng, đó là một sự xếp đặt về chính trị trong thông cáo Thượng Hải 1972 ở giữa Nixon và Châu Ân Lai. Vâng, thưa ông, khi ông cũng tham dự chiến đấu thì lúc mà họ gọi là Việt Nam hóa chiến tranh đấy, thì ông thấy có cái gì khác trên mặt chiến trường? Vâng, Việt Nam hóa chiến tranh giao lại nhiệm vụ và cái mũi ngày trước Việt Nam hóa chiến tranh là áp dụng cái chiến thuật lùng và diệt của ông Westmoreland, và sau Việt Nam hóa chiến tranh là chiếm và giữ. Và Việt Nam hóa chiến tranh thì ngày trước là quân đội Mỹ đánh là mũi nhọn chính trong những năm 65, 66, 67, nhưng đến Việt Nam hóa chiến tranh thì Việt Nam Cộng hóa chiến tranh được quân lực Việt Nam Cộng hòa lãnh cái mục là mũi nhọn chính, là thành phần tấn công chính, và được thử sức ngay đầu tiên là trong trận Hạ Lào. Thế đó là một cái trận Hạ Lào thì rõ ràng chính tôi là có mặt ở Khe Sanh trong những cái ngày hôm đó. Thì đứng về mặt chiến thuật, một sĩ quan cấp úy thôi cũng đặt ra những vấn đề. Đường tiến vô Hạ Lào là đường 9, độc nhất một con đường đó. Thế ở trong binh thư nó gọi là thế quải địa, là thế đất hẹp. Bây giờ mình đặt ra vấn đề, anh tiến vô đường đó, bây giờ cái đường đó bị chặn lại, thì anh làm sao? Vâng, chỉ đặt ra một vấn đề rất đơn giản. Rồi bây giờ nói dùng đến trực thăng, bây giờ trực thăng ở Hạ Lào là bị cả một dàn phòng không, nó đốn sập hết. Và khi chúng binh, tôi không biết các đơn vị khác thì sao, nhưng mà đến khi nhảy dù ở đội 30 và 31 thì vào đến nơi thì đã được nghe trên máy, chúng mày sẽ được nếm mùi trận địa pháo của quân giải phóng. Có nghĩa là sao? Trận Hạ Lào được khai diễn vào tháng 2 năm 1971.
qua chiến dịch Lam Sơn 719, nhưng đã được người Cộng sản chuẩn bị từ những năm 60 mấy. Và cho dù trận Mậu Thân đi chăng nữa, người ta cũng không trúng, người ta cũng không bị ảnh hưởng của trận Mậu Thân. Nghĩa là chiến dịch Hạ Lào đã được phía bên Cộng sản chuẩn bị từ những năm 67, 68, không bị ảnh hưởng của trận chiến Mậu Thân. Thành thứ, việc Nam Hóa chiến tranh, theo như tôi thấy, phải cho quân lực Việt Nam Cộng Hòa đủ đạn dược, đủ khí cụ, đủ máy bay, đủ xe tăng. Đủ xe tăng mà không có đủ xăng thì làm sao mà chạy, làm sao mà tác chiến. Cho đạn mà không có súng thì những ngày 30 tháng 4, 75 cho súng, viện trợ thêm một lô súng côn và nón sắt để làm cái gì ở trong những ngày 30 tháng 4, 75 với súng côn và nón sắt. Vâng, thành thứ, và đưa những cái súng 105 cũ kỹ, bánh lớn từ đời Đệ Nhị Thế Chiến. Thành thứ tôi nghĩ rằng việc Nam Hóa chiến tranh, nhưng người ta theo chính sách là trao cái gánh nặng lại cho quân lực Việt Nam, nhưng trao gánh nặng mà không trao một cái đồng gánh, không trao đủ cái điều kiện để cho quân lực Việt Nam gánh cái gánh đó, thì làm sao chúng tôi không có đạn, xe không có xăng, máy bay không có xăng thì lấy đâu mà tác chiến được. Thưa ông, có nhiều người sử gia người ta có thể đặt vấn đề, người ta nói là dùng cái chữ Việt Nam hóa chiến tranh nên là không có đúng, bởi vì cuộc chiến tranh đó là cuộc chiến tranh của người Việt Nam và người Mỹ đến là giúp đỡ thôi. Nếu mà nói như thế, Việt Nam hóa chiến tranh có nghĩa là trước đây là cuộc chiến tranh của người Mỹ, bây giờ giao cho Việt Nam hay sao? Ông có thể giải thích hay là nói cái sự suy nghĩ của ông như thế nào về cái danh từ dùng đó hay không? Dạ vâng, thưa quý vị, hôm nay chúng ta là người Mỹ gốc Việt, chúng ta là công dân Mỹ, công dân của Hiệp Trung Quốc Liên bang Bắc Mỹ, thì chúng ta thấy rằng tình hình của rối tung ra trong những cái ngày này là sự đe dọa, sự lớn mạnh của nước Tàu và sự đe dọa của cái phong trào terrorism của quốc tế, của giờ Hồi giáo. Thì bây giờ nội cái chuyện nước Tàu thôi. Cớ sự này ai gây ra mà nên? Nếu không có thông cáo Thượng Hải, và cụ thể là ngày 19 tháng Giêng 1974, hạm đội Mỹ đã làm lơ để cho tàu chiếm Hoàng Sa của Việt Nam. Ngày hôm ấy, chỉ cần một chiếc tàu của Mỹ bắn một viên đạn thôi thì đâu có xảy ra cái vụ của Biển Đông trong những ngày này. Thành ra chúng ta là hiện tại là công dân Mỹ. Chúng ta tin tưởng vào tổ quốc của chúng ta, tổ quốc thứ hai của chúng ta. Chúng ta tin tưởng vào những nhà lãnh đạo của chúng ta trong hiện tại. Nhưng chúng ta cũng phải đặt lại, đâu có phải các vị đó là toàn hảo hết. Và chúng ta đã thấy rằng sử dụng chữ Việt Nam hóa chiến tranh là vô tình bảo rằng vâng, cái lời cáo buộc đế quốc Mỹ xâm lược nước ta là kẻ thù của nhân dân ta, là của Cộng sản hay là áp đặt là đúng. Cái câu chuyện đó, cái từ ngữ đó đã phản ánh một cái chiến lược mà đến giờ này thì chúng ta đã thấy. Và cũng giống như cái sách lược quá đặt nặng vấn đề với Liên Xô, quá đặt nặng với vấn đề của khủng bố, để cho người Tàu trong 30 năm trước khi Tàu đánh Việt Nam năm 1979 là Đặng Tiểu Bình có mặt ở nước Mỹ để nhận sự cam kết, để tất nhiên im lặng và không phản đối của nước Mỹ. Thì khi ấy Tàu mới dám xâm lược Việt Nam của ngày 19 tháng Giêng năm ngày 19 tháng 2 năm 1979. Thì cũng giống như hạm đội Mỹ có im lặng, có quay đi, thì khi đó người Tàu mới đánh được Hoàng Sa của Việt Nam chứ. Nếu người Mỹ chỉ bắn một khẩu súng thôi, tôi nghĩ rằng hải quân Tàu chắc nó chạy về thấu ở đâu. Và rõ ràng thêm một lần nữa, trận chiến của tháng 12 năm 1974 khi đánh ở Phước Long. Đánh Phước Long là gì? Là để xem từ Mỹ có phản ứng như thế nào. Thì trong những ngày của tháng 12 năm 1974, khi Phước Long thất thủ, thì hạm đội Mỹ
quay hướng về phía của châu Phi. Vâng, thì những điều như thế thì chúng ta đã thấy rằng những người điều hành nước Mỹ, có lẽ chúng ta không ở trong White House, chúng ta không ở trong phòng tình hình, chúng ta không nằm ở trong cái nội các của các tổng thống Nixon, chúng ta không biết được các vị đại chủ bị như thế nào. Nhưng quả tình người Mỹ có những cái vấn đề lớn, vấn đề toàn thế giới. Việt Nam không phải là vấn đề của người Mỹ. Và hiện tại trong cuộc tranh luận vừa rồi, trong ngày 22 tháng 10 này vừa rồi, hai vị Obama và Mitt Romney không hề một chữ nào để nói về Việt Nam, vì Việt Nam. Mà cái điều này ông Tổng thống Ford đã nói ở San Diego trong những ngày của Việt Nam đang trong cơn sôi động của tháng 4 1975. Việt Nam không còn là vấn đề của Mỹ nữa. Vâng. Thưa ông, nói như thế thì ông có nhìn ra được một cái bài học cho những nước nhỏ như nước Việt Nam qua cái chính sách toàn cầu của đối ngoại toàn cầu của người Mỹ không? Dạ vâng. Thế đó là chứng tỏ người Nam Hàn người ta cũng ở trong vị thế giống như Việt Nam. Nhưng các ông Park Chung-hee, Trung Do Hwan, các ông có chính sách. Có trong các ông ở Hà Nội và các ông ở Sài Gòn, thì rõ ràng các ông không nhìn ra được cái tính cách của người Mỹ. Chúng ta cũng đừng trách người Mỹ, chính là quê hương của chúng ta. Chúng ta ít nhất tiên trách kỹ hậu trách nhân. Chúng ta là bao gồm tất cả những người công dân của Việt Nam Cộng Hòa đã có một cái phần trách nhiệm trong sự sụp đổ của Việt Nam Cộng Hòa, và tất cả những người Việt Nam cũng phải chịu trách nhiệm trong sự tình hình tệ hại của Việt Nam hiện tại. Vì nếu không có, sẽ dọc Trường Sơn đi cứu nước. Nếu không có những người đánh đế quốc Mỹ, còn một lai quân cũng đánh, thì nếu làm sao có sự thắng lợi của người Cộng sản được. Thì bây giờ mới xảy ra Văn Giang, mới xảy ra Thái Hà, mới xảy ra cướp đất, mới xảy ra Hoàng Sa, Trường Sa, mới xảy ra những cái vụ ngư dân người Việt Nam mới ra khỏi lãnh hải của mình là bị bắn giết, phải quỳ xuống để chắp tay lạy với giặc Tàu. Vâng, mỗi người Việt Nam cũng trong cái thân phận trong điều kiện của mình cũng phải thống hối với cái phần lỗi của chính bản thân của mình. Mà ngày trước ông Tặng Đà có nói, một nhà cách mạng Việt Nam đã nói, bởi vì dân quá ngu dại trong những ngày người Pháp đô hộ của nước ta. Cái sự ở đây Âu đó là một cái định mạng của cái dân tộc này. Tôi không hiểu. Quả tình chúng ta không phải là quá siêu hình, quá triết học cái sự kiện, nhưng quả tình cái vận mạng của đất nước mình nó có vào những cái tình trạng nó quá nguy nan. Hiện tại với một cái tập đoàn cầm quyền ở Hà Nội đi đón Tập Cận Bình với cờ 6 ngôi sao của Cộng hòa Nhân dân Trung Quốc. Thưa ông, bởi vì ông cũng tham dự vào những vấn đề trao trả tù binh, những người chiêu hồi, những cái cuộc coi như họ bốn bên, quân sự bốn bên, thì ông có thể ngắn gọn cho biết là ông đã nhìn thấy những cái gì và ông nhận định ra sao về những vấn đề đó, trong cái phương diện là qua những cái con số đó nó nói lên những cái vấn đề gì trong cái chiến tranh Việt Nam. Vâng, thôi để trả lời câu hỏi này, trong cuốn Tù binh hòa bình tôi có một câu kết luận: rồi đây lá cờ ba màu của mặt trận giải phóng sẽ bị vứt đi như một thứ phế phẩm. Trận chiến cuối cùng là giữa chúng ta và những sư đoàn bộ binh Cộng sản Bắc Việt. Vâng, tôi đã viết những lời đó từ những năm 73, 74. Nhưng khổ thay, lúc ấy tôi chỉ là một anh mới 30 tuổi, một anh đại úy, mấy ai nghe và mấy ai tin những cái lời. Mà không phải mình tôi thấy, rất nhiều người thấy, nhưng mà rõ ràng hình như không ai tin cái điều đó. Các ông Lý Chánh Trung, Lý Quý Trung, trí thức cộng sản, trí thức của miền Nam,
Trương Như Tản, Dương Quỳnh Hoa, Nguyễn Hữu Thọ, những ngày đó chuẩn bị những cái vinh quang nhất để đón người cộng sản vào đến Sài Gòn. Rồi đến rốt cuộc điển hình nhất là ông Trương Như Tản, Bộ trưởng Bộ Tư pháp của chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam phải đi vượt biên để tìm đường sống. Thành thử tôi nghĩ rằng cái sự lầm lỡ không phải một người, cái sự lầm lỡ nó mang nặng vào trong cái nghiệp vận của dân tộc này mới đi đến cái tình trạng của nước Việt Nam của hiện tại. Vấn đề trao tù binh thì sao? Vâng, thì rồi bây giờ vấn đề trao trả tù binh, tôi lặp lại cái con số 25.801 người trả về phía bên Cộng sản để nhận lại đâu khoảng hơn 5.000 người. 5.000 người đó là những người chỉ bị bắt trong trận chiến 72. Còn những người bị bắt ở năm Mậu Thân 68 không có. Bị bắt những cái năm 61, 62, 63, 64, 65 cho đến trước năm 72. Phía Cộng sản trao trả điển hình như là ông đại úy Nguyễn Hữu Luyện bị giam giữ từ ngày 22 tháng 6 1966 mà đến 1980 mấy ông mới được trả. Thì điều đó có nghĩa là gì? Người Cộng sản người ta chủ động trong tất cả mọi chuyện. Và để kết thúc để làm cụ thể hóa cái vấn đề mà của câu hỏi vừa rồi là ở trong những cái trận Hạ Lào ngày 25 tháng 2 năm 1971, đại tá lữ đoàn trưởng lữ đoàn 3 nhảy dù là đại tá Thọ, thiếu tá Trần Văn Đức, trung tá Nguyễn Văn Châu, đại úy Nguyễn Quốc Trụ đều bị bắt và bị giao đem ra Bắc. Nhưng chúng tôi đến trong bàn hội nghị của Ban Liên Hợp Quân sự hỏi rằng tại sao trong danh sách trao trả không có danh sách của đại tá Thọ, của Trung Tây Châu, của thiếu tá Đức, của đại úy Trụ, đại úy Thương, pháo binh. Thì phía bên Cộng sản do chính ông Trần Văn Trà đã nói một câu rất là thành thật về những người bị bắt ở mặt trận Nam Lào, thì chúng tôi nghĩ rằng do bị quân Pathet Lào bắt giữ, chúng tôi về tinh thần hòa hợp hòa giải dân tộc sẽ quan hệ với lực lượng Pathet Lào để có tin tức gì về đại tá Thọ của quý vị thì chúng tôi sẽ thông báo cho quý vị. Có nghĩa là gì? Người ta bảo người ta không có tác chiến ở Lào. Vâng, một sự lừa bịp lớn, mà không phải lừa bịp ở trong hốc trong hẻm, lừa bịp ngay trong bàn hội nghị ở tại Camp David ở Sài Gòn, ở trong hội nghị La Saint-Cloud ở bên Pháp. Nhưng mà cả thế giới người ta đã đồng ý với sự lừa bịp đó. Và sự lừa bịp cuối cùng lớn nhất là hai bên miền Nam Việt Nam sẽ giải quyết cho nhau tất cả những vấn đề của miền Nam. Có nghĩa là 400-500 ngàn quân Bắc Việt hoàn toàn không có mặt ở trong miền Nam Việt Nam. Và Hiệp định Ba Lê điều 1 là căn cứ về điều 1 của Hiệp định Geneva 1954 với một định nghĩa cao nhất: nước Việt Nam là một nước bất khả phân. Có nghĩa là không có ranh giới vị tuyến 17. Có nghĩa là miền Bắc có quyền đi vào miền Nam và tác chiến khắp mọi nơi khi Tổ quốc kêu gọi. Và người Cộng sản người ta đã lừa gạt đến toàn bộ cả thế giới. Mà lẽ tất nhiên người Mỹ người ta biết. Nhưng mà tôi đã đi nói lại, nước Việt Nam không phải là vấn đề của nước Mỹ. Nếu có kẹt quá ở trong cái chiến tranh 1960 đến 75, nước có vào ở trong, người Mỹ có mặt ở trong chiến trường Việt Nam một cách cụ thể như vậy là để đưa đến một cái giải quyết, đó là giải quyết của thông cáo Thượng Hải 1972, lập một cái hệ thống trật tự mới mà tiêu tán cả khối Cộng sản Đông Âu, với bức tường Berlin sụp đổ, với đế quốc Liên Xô sụp đổ từ 1989 đến 1990. Câu hỏi cuối cùng đã hỏi trước đây rồi nhưng mà không nghe ông nói tới nhiều. Đó là bởi vì người cha của ông thuộc phía bên kia, và rồi sau này ông mới biết rằng chính ông cũng là nạn nhân, dù và là người miền Nam sau vĩ tuyến 17 đi sang bên kia để chiến đấu từ những ngày mà chiến đấu nghe theo tiếng gọi của Việt Minh. Việt Minh
giải phóng đất nước khỏi cái sự đô hộ của người Pháp, và đã làm việc với họ và sau đó thì kẹt với họ. Và sau này, sau năm 75 thì ông mới hiểu cái hoàn cảnh của cha của ông đã bị bạc đãi như thế nào. Nhưng mà trong suốt cuộc thời gian chiến tranh ở miền Nam đó, ông chiến đấu, ông lăn lộn trong chiến trường, ông phải nói là không có chỗ nào là không có mặt, và không có trận chiến nào là không có liên hệ. Thì muốn hỏi ông là ở trong cái đầu óc của ông có cái gì trăn trở, có gì phiền não hay cái gì, tức là tình cảm người cha và con và đất nước hai miền, một bên cộng sản, một bên người Việt tự do, thì cái gì đã có cái gì dằn vặt ông trong suốt cái thời gian đó không, và vì sao ông tiếp tục được cái cuộc chiến tranh đó cho đến ngày hoàn toàn miền Nam hoàn toàn thất thủ? Vâng, tôi xin trả lời câu hỏi đó là tại vì tôi rất an tâm, vâng, tôi yên lòng với cái vị thế, cái người lính tác chiến ở trong cái các cái tiểu đoàn nhảy dù. Tại vì sao? Tôi đã viết rất là thành thật trong cái cuốn sách đầu đời, cuốn Dấu binh lửa. Tôi không thể nào vắng mặt trong cái trận chiến này. Và trận chiến này bắt buộc phải được giải quyết với sự có mặt của những người ở trong thế hệ của chúng tôi, dù bên này hay bằng bên kia. Và tôi an tâm vì sao? Tại vì tôi thấy rằng người cộng sản người ta ác quá. Người ta ác từ cải cách ruộng đất, người ta ác đối với thương binh, người ta ác đối với chính bản thân người ta ác đối với nhân dân giải phóng, nhân văn giải phóng. Người ta ác đối với chính bản thân của với những người gọi là cộng sản nữa. Cho nên lẽ tất nhiên cuộc chiến đấu của miền Nam, của quân lực Việt Nam Cộng Hòa không phải là toàn vẹn, không phải là được lý tưởng hóa một cách tuyệt đối, nhưng chúng tôi quả tình, chúng tôi là người chiến đấu cho cái nghĩa bảo quốc an dân. Xin dẫn chứng. Đó là sau ngày 30 tháng 4 75, cả đất nước, chứ không phải riêng miền Nam, bây giờ mới xuống tàu đi vượt biên. Không phải miền Nam đi vượt biên ở Phước Tuy, ở Long Hải, ở Bà Rịa, ở Cần Thơ, ở U Minh, mà ngoài Bắc người ta cũng vượt biên nữa. Vượt biên từ Móng Cái, vượt biên từ Hòn Gai, vượt biên từ Lạng Sơn. Như vậy cả dân tộc này đều cùng vượt biên. Tại vì sao? Người ta sống không được với chế độ cộng sản. Tôi nói không phải là miền Nam dưới vị tướng 17, không phải người Sài Gòn, mà toàn bộ dân tộc đều không sống với người cộng sản. Và khi vượt biên thì bị hải tặc, bị hiếp đáp, bị khinh miệt, bị giày xéo và bị giết. Bởi vì sao? Dân tộc này không còn người lính bảo vệ nữa. Vâng, rất đơn giản. Vì người lính đó là người lính Việt Nam Cộng Hòa. Người lính đó là bảo vệ dân chạy trên 9 cây số đường ở đại lộ Kinh Hoàng ở Nam Quảng Trị. Người lính đó đã bảo vệ dân chạy từ An Lộc chạy về Bình Dương. Người lính đó là người lính đã bảo vệ dân chạy từ Kon Tum chạy về Pleiku. Người lính đó là người lính bảo vệ dân chạy từ Pleiku chạy về Tuy Hòa. Vâng, người lính đó có thật. Người lính đó chưa toàn hảo, không toàn hảo được. Người lính đó là cũng con người. Nhưng mà rõ ràng người lính đó là người lính bảo quốc và an dân. Vâng, tôi rất tin tưởng. Tôi tin tưởng vô cùng. Và trong những ngày này tôi có phải soạn lại. Tôi thấy những hình ảnh một lính biệt động quân cộng một thương binh cộng sản chạy ở mặt trận Kon Tum. Cái hình này là do Mỹ chụp, chứ không phải là Việt Nam Cộng Hòa chụp để quảng cáo. Hình một lính nhảy dù cộng một anh thương binh cộng sản ở mặt trận ở trong chợ lớn. Và có một điều nữa, nếu gặp ông Nick Úc, để tôi hỏi lại cái ảnh mà cái cô Phan Kim Phúc, thì tôi nói một điều này: khi cháu Kim Phúc chạy trước thì đằng sau đó là lính. Có nghĩa là gì? Cháu Kim Phúc chạy về phía nào? Cháu Kim Phúc, cô Kim Phúc lúc nhỏ đó chạy về phía lính Việt Nam Cộng Hòa. Hình ảnh thật ở trong chiến trường là gì? Phải chụp từ sau lưng. Hình ảnh của chiến trường thật sự phải chụp từ sau lưng, không ai chụp trước mặt hết. Thì như vậy Kim Phúc đang chạy về phía Việt Nam Cộng Hòa.
Và phía sau Kim Phúc là lính nữa. Có nghĩa là sao? Cái bom đạn đằng sau chưa biết của ai. Và không phải là Kim Phúc bị bom napalm của Mỹ. Không phải. Tôi xin chắc. Vì Kim Phúc chạy trước đằng sau những người lính. Và Kim Phúc đang chạy về phía Việt Nam Cộng Hòa. Thành thử không thể bảo rằng cái cô bé Kim Phúc bị bị cháy hết áo quần, trần truồng chạy như vậy là bị bom của Mỹ. Không phải. Và hơn nữa, rồi đến một cái hình nữa, hình của tướng Loan bắn 7 lốp. Vì thằng cha này vừa giết cả một gia đình của Trung tá Tuấn. Và bây giờ là trận địa. Bây giờ là trận địa đang đánh nhau. Bắt được một tù binh mà nó vừa giết cả một gia đình Trung tá Tuấn. Thành thử phải không phải là chúng ta có quyền, nhưng mà đây là ở trên trận địa. Nhưng mà tại vì tướng Loan có lẽ ông không kiểm soát được sự nổi giận và sự đau đớn của ông á, cho nên ông công khai mà. Thành thử nhưng mà sau này ông Eric Adam cũng đã trong ngày tang lễ của tướng Loan đã nói câu vì một bức ảnh mà tôi viết một bức ảnh mà hại cả một cuộc đời của ông. Và ông Adam đã có những cái nước mắt hối hận. Đó, chiến tranh Việt Nam thực sự phải nhìn lại thật đi. Những cái bức ảnh mà gọi là gây xúc động nhất, những cái bức ảnh tạo nên những cái ngộ nhận nhất, chúng ta phải hỏi. Rõ ràng trước khi tướng Loan bắn thằng 7 lốp đó, nó đã giết cả một nhà Trung tá Tuấn. Vâng. Rồi còn cô bé Kim Phúc trong những ngày đó là cô đang chạy về phía Việt Nam Cộng Hòa mà. Thưa ông, cuối cùng thì ông tính ra rõ là ông bị tù bao nhiêu năm ở trong trại tù? Tôi bị tù như vậy là từ ngày 7 tháng 9, coi từ ngày đầu tiên là tôi bị đi tù liền. Đi tù là do một ai? Do chính cô Kim Cương và ông Vũ Hạnh đi lùng bắt. Nhưng mà tôi trốn được. Tôi trốn được thì sau đó ngày 22 tháng 6 tôi đi tình nguyện cấp đại úy và bị kiêng giam. Đợt thứ nhất là từ tháng 2 năm 79 cho đến tháng 8 năm 80. Đợt kiêng giam thứ hai là từ 7 tháng 9 81 cho đến 29 tháng 5 88. Và đem về ở miền Nam là ngày 88 mới được về lại miền Nam. Và đến ngày 29 tháng Giêng năm 1989 thì ra trại tù. Nhưng sau đó bị quản chế ở Bình Dương, ở Lấy Thiêu trong 2 năm nữa, cho đến năm 91 mới được coi như tạm thời được tự do. Và từ đó đến 93 mới được đi qua Mỹ. 16 năm tù. 14 năm tù thực thụ, trong đó có 8 năm kiêng giam lần thứ hai và 2 năm quản chế. Vâng. Đó Âu là cái số. Tôi đi lính đúng 14 năm thì cũng 14 năm tù. Thưa ông thì ông có thù hận ai không? Không, cái đó thì vì nghĩ cho cùng cái người cộng sản kia, cái người mà thì tôi chính ngay tôi ở trong trại Nam Lâm Sơn, tôi gặp anh thượng tá đó, nó gọi là thượng úy, là cũng nằm ở trong phòng kỷ luật với tôi. Thế hỏi sao? Nói là cháu được giả ở ngoài Thạch Hãn mà nó đưa về đây nó đánh suốt và nó cùng miếc. Thế bây giờ đấy, thượng tá cộng sản đi bê, gọi là bê quay, tức là đi hồi tránh. Rồi là bị bắt. Ông ta bị tù rồi được trao trả tự ngã. Còn những cái ông mà bê quay thì thôi là nó giết đi, cỡ như cái ông Huỳnh Cự chẳng hạn. Ông đã được giấy tờ rồi xong xuôi, ông đi không biết một trong hai ông Tám Hà hay Huỳnh Cự thì một ông chạy được qua Mỹ thì một ông ở lại đi tù xong rồi nó vẫn cho đi Mỹ, nhưng mà nó chặn ngay ở ngã tư Hàng Xanh, nó đánh bể đầu ông ta này. Đó, thành thứ với những người cộng sản như vậy, với những người như bà Dương Quỳnh Hoa, ông Trương Như Tản, không lại bây giờ tôi thù mấy cái người đó. Và rõ ràng nhất rồi bây giờ tôi đặt ra vấn đề với chính bố mẹ mình, những người đã hy sinh hết toàn bộ cái tuổi thanh xuân, hạnh phúc cá nhân và gia đình
để phụng sự quốc gia trong hàng ngũ cộng sản, Việt Minh cộng sản. Bây giờ không phải tôi thù hận với những con người đó hay sao? Thưa ông, ai là người có trách nhiệm cho cái cuộc chiến tranh mà giết 58.000 quân Hoa Kỳ, trên 1 triệu lính Nam và Bắc và trên 2 triệu dân chúng miền Nam và miền Bắc? Ai là người chịu trách nhiệm cho cái cuộc chiến tranh? Tôi xin trả lời ngay một điều liền. Không ai hết, chính là nhân vật Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Sinh Côn, Lý Thụy, Vương Đông Hải, Thầu Chín, Hồ Quang, Hồ Chí Minh. Vâng, chính là nhân vật này. Chính nhân vật này, vì chính ông ta trong những năm kháng chiến chống Pháp, ngày 20 tháng 7 1954 là ký hiệp định Geneva, thì ngày 25 tháng 5 ông ta đã với Võ Nguyên Giáp, vì tôi phải làm việc trên những cái hồ sơ này, trong những tài liệu này, phải qua bên Liễu Châu để gặp Chu Ân Lai để nhận ký chỉ thị phải ký hiệp định Geneva. Và cụ thể qua đến ngày 1990 hội nghị Thành Đô thêm một lần nữa hợp thức hóa những cái quy thuận của ngày trước. Ông Phạm Văn Đồng ngày 14 tháng 9 1958 đã ký cái công hàm để thỏa thuận nhượng cái ý niệm về lãnh hại lãnh thổ của Chu Ân Lai. Thì tất cả những cái tội lỗi này là do Đảng Cộng sản gây ra, không thể nào tránh được. Mà Đảng Cộng sản là ai nếu không phải là cái người thành lập, người huấn luyện, và người đến giờ này vẫn còn là một cái chốt để cho tất cả toàn bộ chính trị và Trung ương Đảng Cộng sản bám chặt vào đó để đầy đọa 90 triệu người ở trong nước. Thì cái nhân vật đó là nhân vật lịch sử Hồ Chí Minh, mà tôi nghĩ rằng trong tương lai lịch sử sẽ phê phán một cách rất chính xác về nhân vật này.